Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 243 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Thiên Nhận Tuyết đang trong quá trình hoàn thành khảo hạch cuối cùng để trở thành thiên sứ thần. Đứng giữa không gian tối đen, đi mãi chẳng thấy điểm cuối, thân thể nàng có chút mệt mỏi. Tuy nhiên, Tiểu Tuyết lúc này không có quyền từ bỏ, bởi vì một cơ hội này mà Gia nàng đã phải hy sinh cả tính mạng. Trong khoảnh khắc hư ảnh trong suốt của thiên sứ thần xuất hiện, cơ thể nàng ngay lập tức trở nên tê dại, một cảm giác thống khổ bao trùm con người nàng. Ngay sau đó, Thiên Nhận Tuyết phát hiện một thân ảnh mặc trường bào cao quý đang tiến lại gần nàng. Người phụ nữ cao quý dùng ánh mắt đầy dẫy sự coi thường kia chính là Bỉ Bỉ Đông. Cô ta vừa là mẫu thân nàng, nhưng đồng thời cũng là kẻ thù đã lấy mạng phụ thân của nàng. Mặc dù Thiên Nhận Tuyết vô cùng hận Bỉ Bỉ Đông, song bên cạnh đó, khát khao trở nên mạnh mẽ để đạp đổ người sinh ra mình đã giúp nàng vượt qua được ải đầu tiên. Thân ảnh tiếp theo trong ba chấp niệm của nàng xuất hiện, làm cho linh hồn đang tán loạn nọ một lần nữa trở nên ngưng kết. Thật vậy, Thiên Đạo Lưu chính là nguồn động lực rất lớn cho nàng trong quá trình này. Sự hy sinh của ông rõ ràng làm cho nàng bị đả kích rất lớn, nhưng trong khoảnh khắc này, ông đã đem lại cho nàng sự cổ vũ, khiến nội tâm Thiên Nhận Tuyết trở nên mạnh mẽ. Khối bảo thạch hình thoi màu vàng trên trán nàng đã bị nghiền nát, không biết từ lúc nào đã biến thành một cái dấu ấn màu vàng xuất hiện trên trán nàng. Bỗng nhiên, một tiếng kêu chợt từ trên người Thiên Nhận Tuyết phát ra. Nàng nhận thấy rằng cảm giác tê ngứa đang càng mạnh thêm gấp bội, làm linh hồn vừa mới được giữ vững của nàng một lần nữa lại xuất hiện nguy cơ. Mà ở bên ngoài cơ thể, cùng với tầng sương mù màu vàng chợt nổ tung, thì có 6 khối xương kim sắc kỳ dị xuất hiện xung quanh thân thể nàng. Thật vậy, đây chính là 6 khối hồn cốt hợp thành bộ thiên sứ thần trang của nàng. 6 khối thiên sứ 6 trang cùng với khoa văn kim sắc nọ ngưng tụ thành một quang cầu như sao sệt trực tiếp đập lên trên người Thiên Nhận Tuyết. Cũng trong giây phút này, sự thống khổ vô cùng chờ công kích vào linh hồn của Thiên Nhận Tuyết, dường như chỉ trong nháy mắt, linh hồn nàng lại xuất hiện tiếng bị nghiền nát. Thiên Nhận Tuyết chỉ cảm thấy linh hồn mình đã xuất hiện vết rách, hơn nữa, vết rách này đang lan rộng với tốc độ rất nhanh, dường như chỉ trong nháy mắt có thể làm người ta sụp đổ. Nhưng tưởng sẽ phải kết thúc tại đây thì trong hư vô, một thân ảnh được xuất hiện khiến Thiên Nhận Tuyết ngây người. Những hình ảnh xuất hiện sâu trong linh hồn Thiên Nhận Tuyết hết thảy hoàn toàn là đi ra từ trong phần trí nhớ được khắc sâu của nàng. Nhưng nàng cũng không hề nghĩ đến chấp niệm thứ ba xuất hiện lại đến từ chính Đường Tam. Hắn là địch nhân, muốn phá giải phần chấp niệm này trong lòng mình cũng chỉ có hai khả năng, hoặc là chinh phục hắn, hoặc là hủy diệt hắn. Cũng trong lúc này, ở tại tinh đấu Đại Xâm Lâm, Đường Tam sau 3 ngày cấp tốc phi hành đã đến bên bìa rừng. Võ hồn Hạo Thiên Truy của hắn mới có 3 hồn hoàn để có thể đối phó với võ hồn Đế Quốc. Hắn nhất định phải phụ ra thêm hồn hoàn mới có thêm cơ hội ngạnh kháng cùng đế chế mạnh mẽ kia. Lần này, hắn đến tinh đấu Đại Xâm Lâm chính là muốn kiếm 5 cái hồn hoàn, đem tổng số hồn hoàn của Hạo Thiên Truy tăng lên 8 cái. Một cái hồn hoàn cùng với hồn cốt cuối cùng sẽ phải đợi khi liệp sát Thâm Hải Ma Kình Vương mới có thể đạt được. Tinh đấu Đại Xâm Lâm hồn thú đông đảo, mặc dù hồn thú tu vi 10 vạn năm có hạn, nhưng cũng không ít loài vượt qua được 5 vạn năm. Dựa vào ưu thế của Lam Nguyên lĩnh vực ở trong rừng rậm, Đường Tam lần này đến đây chính là chuẩn bị bằng tốc độ nhanh nhất kiếm được 5 cái hồn hoàn, sau đó cùng các đồng bọn tụ họp tại ven biển. Mà cũng trong lúc này, Bỉ Bỉ Đông sau khi mấy lão già của trưởng lão điện được khỏi Gia Lăng Quan đang ở trong xe ngựa tu luyện. Từ Gia Lăng Quan xuất phát đã gần 3 ngày, nhưng khoảng cách trở lại Võ Hồn Thành vẫn còn rất xa xôi. Thương thế của Bỉ Bỉ Đông cũng chỉ khởi sắc hơn một chút, còn rất lâu mới có thể khôi phục lại. Bên cạnh nàng hiện tại chỉ có duy nhất một đồ đệ là Hồ Liệt Na cùng vài tên hộ vệ. Đang lúc tu luyện, đột nhiên hoa văn hình mạng nhện trên trán Bỉ Bỉ Đông phát sáng lên. Trong đôi mắt tràn ngập sự kinh hãi, khó có thể che giấu, thân chợt lóe liền chạy ra khỏi xe ngựa, hướng về Võ Hồn Thành nhìn lại. Dường như đã nhìn thấy gì đó, thân thể không thể khống chế mà run rẩy, hai đấm nắm chặt, thậm chí không phát giác móng tay đã đâm vào lòng bàn tay. Trong ánh mắt nghi hoặc tràn ngập không cam lòng, Bỉ Bỉ Đông gầm lên một tiếng. Không, khó có khả năng, hắn chỉ là người thủ hộ của thiên sứ chi thần, sao lại có thể thanh thân, tại sao lại có loại khí tức này? Động thái của Thiên Nhận Tuyết gây ra ở Vũ Hồn Thành rõ ràng đã kinh động tới Bỉ Bỉ Đông, cho nên mới vừa rồi nàng đã tưởng Thiên Đạo Lưu đột phá đến ngưỡng cửa thần cấp. Đến đây thì cũng hết tập 243 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.